Tôi là bảo vệ ca đêm, khi đang trực, tôi nhận cuộc gọi từ một bé gái. Chị ơi, em sợ lắm. Chị có thể ra cửa nhà em xem được không? Chung cư này gần như chẳng ai ở, cũng chẳng mấy an toàn. Bình tĩnh nào, bé. Từ từ nói, em thấy bố đang đứng ngoài cửa, qua mắt mèo. Tôi thở phào, tưởng bé con à, sao lại khóa bố ở ngoài thế? Tôi hỏi lại vì thấy lạ, con bé run run đáp. Nhưng, trong nhà đã có một bố rồi mà. Tôi sững người, tưởng nó đang đùa, nhưng thấy tôi không tin, nó càng hoảng, không biết nói Chỉ sao. khóc, năn nỉ tôi tới xem thử. Nó nói bố trong nhà say ngủ rồi, nó sợ bị đánh, không dám gọi dậy. Tôi thấy có gì đó sai sai, vội cầm gậy điện và đèn pin công suất lớn, chạy thẳng đến cửa nhà bé. Ngoài cửa, quả nhiên có một người đàn ông đang gõ cửa liên hồi. Vẻ thấy tôi, ông ta khựng lại rồi cố tỏ ra bình thường. Không có gì đâu, con gái tôi giận dỗi, không chịu mở cửa thôi. Tôi nhìn ông ta kỹ hơn, cảm giác bất an dâng lên. Nhà này dùng khóa vân tay, sao lại phải gõ cửa? Ông ta nhận ra tôi nghi ngờ, liền cười gượng. Con bé khóa chốt trong rồi, cô là bảo vệ phải không? Chị ơi, là chị đó hả? Giọng bé gái vang lên từ bên trong. Nghe run run, người đàn ông nghe thấy con nói, lập tức kích động. Thiên Thiên con làm sao thế hả? Khóa cửa, còn gọi cả bảo vệ đến là sao? Nghe ông ta quát. Con bé im bặt, bình tĩnh đi, tôi nói, đừng dọa nó. Ông ta cau mày, lùi lại một bước. Bé à, bố trong nhà tỉnh chưa? Nghe tôi hỏi vậy, người đàn ông sững lại. Chưa, bố đang ngủ, ngáy trong phòng rồi. Giọng bé gái đáp khẽ, run rẩy. Người đàn ông chết lặng. Ý con là sao? Trong nhà còn có một bố khác. Ông ta bước lên, định đập cửa, tôi vội chặn lại. Bình tĩnh, đừng manh động, để con bé nói rõ đã. Người đàn ông nuốt khan, nói nhỏ qua cánh cửa. Thiên Thiên, đừng nghịch nữa. Bố tăng ca ở công ty tối nay mà, bố còn nhắn tin cho con rồi đó thôi, sao bố có thể về sớm được chứ? Bên trong im phăng phắc. Thấy vậy, ông ta vội rút điện thoại, dí sát vào mắt mèo. À đúng rồi, bố còn gọi đồ ăn cho con. Hamburger với khoai chiên, đúng không? Nhưng chưa kịp nói hết câu, giọng bé gái cắt ngang. Không phải, hamburger và khoai là bố mang về. Bố bảo gặp chú giao hàng dưới lầu, rồi lấy giúp luôn. Người đàn ông đờ ra, quay sang tôi, mặt tái nhợt. Không thể nào, tôi ở công ty cả tối, sao có thể về nhà lấy đồ ăn được? Cổ ông ta đỏ bừng vì tức giận, nhưng trông không như nói dối. Tôi chần chừ, rồi hỏi, bé Thiên Thiên, con nhớ bố về nhà lúc mấy giờ không? Con bé im lặng giây lát. 7 giờ tối. Con nhớ rõ lắm. Lúc đó con vừa làm xong bài tập, định xem phim hoạt hình. Bố xe khướt về, không cho xem, bắt tắt ngay. Bậy đồ ăn đó tôi đặt lúc 6 giờ, quán ngay ngoài khu thôi, sao 7 giờ mới tới được? Ông ta phản bác ngay. Nói rồi, mở ứng dụng giao hàng cho tôi xem. Đúng thật, đơn đặt lúc 6 giờ, giao trong 20 phút. Thời gian hiển thị rõ ràng trên điện thoại. Vậy, người bố xuất hiện lúc 7 giờ, đã lấy đồ ăn bằng cách nào? Rõ ràng thời gian không khớp. Người đàn ông bắt đầu đập cửa, giọng khàn đặc, gấp gáp. Thiên Thiên mở cửa ra mau. Thiên Thiên, mau mở cửa đi. Trong phòng đó chắc chắn có kẻ xấu. Thiên Thiên không nói gì, tôi sợ làm hắn cảnh giác. Tôi hạ giọng bảo, hỏi em ấy xem, bố còn đang ngủ. Thiên Thiên ấp úng đáp, bố vẫn ở trong phòng. Nghe như là vẫn còn đang ngủ. Nhưng câu trả lời, kỳ lạ. Trước khi tôi đến, người đàn ông trước mặt tôi không hề bình tĩnh như bây giờ. Trong căn phòng kia, sao lại im lặng đến thế? Hay là, người đó chỉ đang giả vờ ngủ, lén nghe toàn bộ mọi chuyện bên ngoài? Nếu đúng là vậy, thì Thiên Thiên chắc đang ở trong tình thế cực kỳ nguy hiểm. Thiên Thiên, em tin chị. Nếu tin chị, thì mở khóa đi. Có chị ở đây, chị sẽ không để em gặp nguy hiểm. Nhưng Thiên Thiên vẫn im lặng, tôi cũng không dám mở cửa. Thiên Thiên hoàn toàn không đáp lại. Tôi quay sang người đàn ông, khẽ nói, hay báo cảnh sát đi. Thiên Thiên có thể đang gặp nguy hiểm. Nghe tôi nói đến báo cảnh sát, ánh mắt anh ta lập tức trở nên căng thẳng. Không được lỡ chọc giận hắn thì sao? Thiên Thiên biết sao giờ? Anh ta im lặng vài giây. Hay là tôi gọi hỏi anh shipper xem. Nói xong, anh ta gọi ngay cho người giao hàng. Bật loa ngoài, điện thoại rất nhanh được kết nối. Chào anh, cho tôi hỏi, phần giao của tôi là ai nhận vậy? Đơn đó tôi nhớ rõ lắm. Tôi vừa cầm đồ ăn, vừa bước vào cửa khu chung cư thì gặp một người phụ nữ. Cô ta hỏi tôi, có phải giao cho căn 303 phụ nữ à? Đúng vậy, là một người phụ nữ. Anh chắc cô ta hỏi là 303. Chắc chắn, tôi nhớ không sai đâu. Là nhà Thiên Thiên, đúng rồi. Nghe đến đây, mắt người đàn ông trợn tròn. Nhưng Thiên Thiên nói rằng, có vẻ người giao hàng không nghe thấy tiếng anh ta thì thầm. Anh ta vẫn tiếp tục kể, giọng càng lúc càng đáng ngờ. Cô ta cầm đồ ăn rồi đi thẳng xuống tầng hầm. Lúc đó tôi thấy lạ lắm. Không phải nhà ở tầng trên sao? Xuống tầng hầm làm gì chứ? Nghe đến đây, trong đầu tôi ầm một tiếng trống rỗng. Chẳng lẽ chính người phụ nữ đó đã giả vờ làm người bố trong phòng? Nhưng cô ta làm vậy để làm gì? Một chiêu lừa đảo mới ư? Nhưng mà không đúng. Ngoại hình có thể hóa trang, giọng nói sao bắt chước được? Thấy chúng tôi im lặng, người giao hàng cúp máy luôn. Người đàn ông bên cạnh tôi thì sợ đến tái mặt, bắt đầu đập cửa liên hồi. Anh ta hét lớn, Thiên Thiên nghe thấy không? Trong nhà đang rất nguy hiểm đó, mau mở cửa. Nhưng bên trong vẫn im lìm. Tim tôi trùng xuống. Không lẽ Thiên Thiên gặp chuyện rồi sao? Tiếng đập cửa của anh ta càng lúc càng dữ dội, nhưng Thiên Thiên vẫn không đáp lại. Cứ thế này, càng để lâu càng nguy hiểm. Tôi nói rồi, báo cảnh sát đi thôi. Vừa nghe đến báo án, anh ta lại ngập ngừng. Còn tôi chỉ là một bảo vệ, không có nhiều quyền hạn. Nhưng nếu cứ đứng đây mặc kệ,
hậu quả sẽ nghiêm trọng mất. Cùng lúc đó, tôi cũng sợ nếu mình gọi cảnh sát, kẻ trong nhà sẽ nghe thấy. Thế là tôi vội chạy xuống tầng, báo lại, nhưng không ngờ đến nơi lại thấy một chiếc xe trông như xe. Một nhóm người mặc đồ bảo hộ màu vàng bước xuống. Người dẫn đầu nói với tôi, chúng tôi là đội hành động đặc biệt của thành phố. Tôi chưa từng nghe qua đơn vị này. Thấy tôi nghi ngờ, anh ta nói, vụ này do cục chuyển giao cho bọn tôi xử lý. Cô yên tâm, chúng tôi sẽ giải quyết ổn thỏa. Nói rồi, anh ta rút giấy chứng nhận ra. Nhìn qua thì đúng là thật. Tôi định hỏi thêm vài câu, nhưng vẻ mặt anh ta nghiêm nghị hẳn. Vụ này thuộc diện bảo mật, không thể nói. Khoảnh khắc đó, tôi có linh cảm chuyện này còn tệ hơn tôi tưởng. Họ cùng tôi chạy lên lầu. Người đàn ông vẫn gào điên loạn, bắt mở cửa. Kỳ lạ là anh ta gõ lâu như thế, vậy mà trong khu không ai ra xem. Tình huống đó khiến tôi chẳng kịp nghĩ. Thấy không ai trả lời, họ liền phá cửa xông vào. Vừa bước vào, chỉ thấy Thiên Thiên đứng chết lặng ở cửa, trong mắt đầy sợ hãi và nước mắt. Cửa phòng ngủ vẫn đóng chặt. Sao con không mở cửa? Sao không mở cho bố? Câm rồi à? Người đàn ông bắt đầu nổi giận trách mắng Thiên Thiên. Anh ta cứ lặp đi lặp lại, khiến tôi cũng bắt đầu nghĩ tại sao Thiên Thiên lại không chịu mở cửa cho bố mình. Con người vốn có bản năng tránh hiểm cầu an, rõ ràng bên trong nguy hiểm hơn. Người bình thường hẳn đã mở cửa chạy rồi. Chưa kịp nghĩ sâu hơn thì nghe cộc một tiếng, cửa phòng ngủ bị đẩy bật ra. Hai người mặc đồ bảo hộ màu vàng lao vào trong. Tôi thấy lạ nên nhìn thêm vài giây, trên lưng họ có số hiệu 02 và 003. Vừa vào phòng không lâu, liền vang lên hai tiếng hét nghẹn đặc, rồi tiếng người trong phòng hét thất thanh cầu cứu. Chuyện gì thế này? Rõ ràng họ mang đủ thiết bị vào, sao lại bị áp đảo được? Tò mò dâng lên, tôi khẽ bước gần đến cửa phòng, muốn xem thử người trong đó rốt cuộc là thứ gì. Đúng lúc đó, một bàn tay nắm chặt vai tôi. Đừng nhìn nữa, mau xuống đi. Rồi tôi, Thiên Thiên và người bị đội trưởng kéo thẳng xuống lầu. Trước khi ra khỏi cửa, vang lên hai tiếng súng chát chúa. Tai tôi ù đặc. Rồi chiếc xe lao đi, chở chúng tôi ra khỏi thành phố. Những người đi cùng vẫn cuống cuồng gọi thêm viện trợ. Xuống xe xong, bọn tôi bị đưa vào một tòa nhà trắng toát. Tòa này tôi chưa từng thấy bao giờ. Đội trưởng dẫn chúng tôi đi qua một cánh cửa, biển hiệu trên cửa lạ lắm, tôi chưa từng thấy ở đâu. Sau khi bị lục soát kỹ, tôi bị tách riêng vào một căn phòng. Bên trong đã có sẵn hai người đeo mặt nạ bảo hộ, giọng họ lạnh và nghiêm, bắt tôi kể lại từng chi tiết. Hồi đó trong phòng ngoài Thiên Thiên, cậu có nghe thấy tiếng ai khác không? Họ hỏi đi hỏi lại câu ấy mãi, tôi cứ lặp đi lặp lại, không, chỉ có mình con bé. Hai người nhìn nhau, rồi nói, được rồi, cậu có thể về. Trước khi đi, tôi không kìm được, quay lại hỏi, trong phòng đó là cái gì? Thật sự là bố khác của Thiên Thiên sao? Về đi, lúc nào cần, chúng tôi sẽ gọi. Ra khỏi phòng, tôi liếc sang căn phòng của mẹ con Thiên Thiên, cửa vẫn khóa chặt. Khi về lại khu nhà, trời đã khuya lắm rồi. Tôi trả lời qua loa vài câu hỏi của quản lý, rồi cầm đèn pin đi tiếp vòng tuần. Chuyện tối nay khiến tôi bất an khủng khiếp, câu hỏi nối nhau dồn dập trong đầu. Đi ngang tầng dưới nhà Thiên Thiên, tự nhiên tim tôi đập loạn. Đúng lúc đó, bộ đàm vang lên giọng quản lý, cư dân báo có tiếng lạ từ tầng hầm. Xuống kiểm tra ngay. Tôi lia đèn pin về phía cầu thang xuống hầm. Bóng tối đặc quánh khiến tim tôi lạnh buốt. Lúc đó tôi chợt nhớ lời anh giao đồ ăn nói, có người phụ nữ lấy đồ rồi đi thẳng xuống tầng hầm. Lẽ nào chính là cô ta? Ý nghĩ đó khiến tôi rùng mình. Quản lý lại thúc giục trên bộ đàm, tôi không thể mất công việc này, đành bước xuống tầng hầm. Đèn cảm ứng hỏng từ lâu rồi, tầng hầm đâu có ẩm ướt gì đâu. Bỗng áp lực lạ ập đến, cánh cửa sắt trước mặt tự mở ra. Ai ở đó? Tôi vội chụp đèn pin soi qua, không một tiếng động. Tôi tiến lại gần, trên cửa ghi số 303, nhà của Thiên Thiên. Là tầng hầm nhà cô ấy sao? Trùng hợp quá mức, tôi không kịp sợ, cắn răng đẩy cửa sắt ra. Ngay khoảnh khắc cánh cửa mở ra, một bóng đen vụt qua ngay bên cạnh tôi. Tôi giật mình, loạng choạng ngã ngửa ra sau. Khi định thần lại, bóng người biến mất rồi. Trong cửa chỉ còn bức tường trống lạnh lẽo và một chiếc máy khâu cũ kỹ. Chẳng lẽ mình hoa mắt? Tôi dọi đèn pin vào bức tường trắng bệch lần nữa. Mọi thứ bình thường. Tôi khép cửa sắt lại, lùi ra ngoài. Ánh đèn pin lia qua bốn phía, thoáng thấy một phụ nữ tóc dài quay mặt vào tường, lưng hướng về phía tôi. Ai ở đó? Tôi hét lên một tiếng. Thứ đó bất ngờ quay phất lại, một khuôn mặt trắng bệch đối diện thẳng tôi. Tôi hét toáng lên, suýt ngã ngồi xuống đất. Tim tôi muốn nhảy ra. Thứ đó thấy tôi nhìn thấy nó, thoát cái đã chạy về hướng tầng hầm thứ hai. Đứng lại, đừng chạy. Tôi lập tức đuổi theo, muốn xem rốt cuộc là thứ gì đang dọa người. Tôi từng là quán quân chạy ngắn của khu, vậy mà không sao đuổi kịp nó. Tiểu Thất, cậu đi đâu đấy? Sao tôi không thấy cậu trong tầng hầm? Lúc đó, giọng lão Lưu vang lên trong bộ đàm, nghe đầy sốt ruột. Tôi lơ đãng một giây, người đàn bà tóc dài biến mất. Tầng hầm trống không, tôi hơi nản lòng, nhưng nghĩ lại, lương có 2.000, liều mạng làm gì? Lão Lưu vẫn đang gọi tôi trong bộ đàm. Tôi vội đáp lại một tiếng, quay đầu chạy về. Nhưng đúng lúc đi ngang qua chỗ người đàn bà tóc dài từng đứng, khóe mắt tôi lướt qua bức tường ấy. Chỉ một cái liếc, tôi đứng khựng lại. Trên mảng tường xám trắng ấy, chi chít toàn là dấu bàn tay người. Khi tôi với lão Lưu quay lại tầng trệt, nhà Thiên Thiên vẫn tối om. Chẳng lẽ họ vẫn chưa về? Cuối cùng tôi quyết định lên đó xem thử. Khu này đâu có cổng bảo vệ, ai cũng có thể ra vào tùy ý, thỉnh thoảng còn nhét tờ quảng cáo vào cửa. Tôi bước tới trước cửa nhà Thiên Thiên, thấy kẹt trong khe cửa là 2 tấm, mấy loại thiệp nhỏ chỉ phát ban đêm. Rõ ràng từ lúc bị đưa đi, họ chưa quay lại. Nhưng tại sao chứ? Tôi chợt nhớ đến hai người từng hỏi tôi. Họ cứ gặng mãi về chuyện bên ngoài khu đập Thiên Thiên. Chẳng lẽ nơi đó thật sự có vấn đề? Đang lúc tôi còn rối bời, bộ đàm vang lên giọng lão Lưu.
Tiểu Thất, mau quay lại. Có nhà báo mất con rồi. Giọng ông ấy nghe kỳ lạ lắm. Tôi bừng tỉnh, vội chạy về phòng bảo vệ. Vừa tới nơi, lão Lưu đang loay hoay xem camera. Bên cạnh ông là một người phụ nữ. Chú ơi, chú có thấy con gái tôi không? Người phụ nữ ấy trông lạ không lắm. Ai mất con mà bình tĩnh đến vậy. Con bé tên là Thiên Thiên. Nghe đến cái tên ấy, tim tôi thắt lại là Thiên Thiên. Tôi sững sờ nhìn người phụ nữ trước mặt. Bà ta lấy từ túi ra một tờ giấy A4 chỉ vào tấm ảnh in trên đó. Đây là con gái tôi. Tôi run run nhìn tấm ảnh, rồi khẽ thở phào nhẹ nhõm. Hai Thiên Thiên không phải cùng một người, nhưng chưa kịp bình tâm, tôi lại thấy có gì đó rất sai. Trong ảnh, tóc con bé dài bất thường, mặt mũi mờ mịt và lấm tấm những vệt sáng kỳ dị khắp ảnh. Tôi chỉ vào tấm ảnh, vừa định mở miệng, lão Lưu đập mạnh vào đùi một cái. Chủ nhà tìm thấy rồi, vào tòa nhà rồi kìa, nhìn dáng chắc là về nhà thật. Người phụ nữ liếc nhìn màn hình, mỉm cười, không hiểu sao lại buông một câu. Bảo vệ cũng không tệ. Tôi vừa định hỏi thêm, cô ta đã quay lưng bỏ đi. Lão Lưu chửi nhỏ, đồ thần kinh, rồi vơ giấy trên bàn, chạy thẳng vào nhà vệ sinh. Tôi ngồi trong phòng bảo vệ, dán mắt vào màn hình, có hơi chán thật. Tôi lấy điện thoại ra, lướt vài video ngắn, rồi bỗng thấy một đoạn video kỳ lạ. Hình ảnh mờ mờ, khó nhìn, định vị hiện ở khu bên cạnh. Tiêu đề video chỉ có 2 chữ, Vĩ Nhân. Người đăng video là tài khoản đội hành động đặc biệt thành phố. Trong video có một người đang quay cửa sổ đối diện nhà mình. Người hàng xóm trong khung hình, mặt méo mó nhìn kinh khủng lắm, hắn xé toạc nửa khuôn mặt bên phải. Một lát sau, lại quái dị dán nó trở lại, hình ảnh bắt đầu nhấp nháy, đầy nhiễu trắng và vệt sáng. Tôi nhìn chằm chằm vào những vệt sáng đó, nhớ ngay đến tấm ảnh người phụ nữ cho xem. Mẹ kiếp, cái quái gì thế này? Tôi muốn tra thêm vài video liên quan, nhưng video đột nhiên giật khựng. Một cơn buồn nôn dữ dội khiến dạ dày tôi cuộn lên, rồi màn hình tắt ngúm, không bấm được gì nữa. Quỷ thật, cái điện thoại chết tiệt. Tôi ép máy tắt nguồn, rồi mở lại video, nhưng lịch sử xem biến mất, mấy video khác vẫn còn nguyên, chỉ đúng cái vừa nãy biến mất hoàn toàn. Có lẽ bị báo cáo gỡ xuống rồi. Tôi nuốt khan một cái, cảm giác chẳng lành chút nào. Linh cảm mơ hồ mách bảo video đó và người phụ nữ kia cùng tất cả chuyện kỳ quái tối nay có liên quan. Cô đang làm gì vậy? Lão Lưu đột nhiên xuất hiện sau lưng tôi giật bắn cả người, mồ hôi lạnh túa ra khắp lưng. Tôi buột miệng hỏi, sao ông quay lại nhanh thế? Mặt lão bỗng đờ ra, rồi cười gượng, làm xong rồi, nhanh mà. Có gì đó sai. Lão Lưu xưa nay chuyên lời, không bao giờ quay lại sớm thế được. Hôm nay có chuyện gì à? Thôi kệ, không nghĩ nữa. Tôi định hỏi về người phụ nữ ban nãy, nhưng chưa kịp mở miệng, điện thoại tôi reo lên, số máy quen. Tôi vội vàng bắt máy, giọng nói quen thuộc vang lên bên tai. Chị có thể xuống nhà em không? Em có thứ muốn đưa chị. Tôi ngạc nhiên, Thiên, em với bố về khi nào thế? Sao chị không thấy hai người vào khu? Thiên im lặng. Tôi liếc nhìn đồng hồ, 10 giờ đêm rồi. Tôi lo lắng hỏi, em ở một mình à? Vâng, giọng nhỏ xíu. Chị ơi, em sợ lắm. Chị đến được không? Giọng em run, nghẹn ngào. Tôi vội đáp, được rồi. Chờ chị chút, chị tới ngay đây. Lão Lưu đứng trong bóng tối ngay cửa. Tôi không nhìn rõ mặt ông ta. Lão Lưu, tránh ra đi cho tôi qua chút, tôi phải ra ngoài gấp. Nói xong, tôi cầm đèn pin định đi. Tiểu Thất, tôi đi với cô. Nghe Thiên khóc bên tai, tim tôi cũng rối loạn. Tôi gật đầu bừa, rồi hai người cùng rời khỏi phòng. Đi trên đường, tôi dần bình tĩnh lại. Càng nghĩ, cuộc gọi ban nãy càng lạ. Theo tờ rơi kẹt ở khe cửa nhà Thiên, cả ngày nay nhà đó không ai về. Sao vừa lúc tôi về ca, em ấy lại đột nhiên gọi tôi xuống nhà? Nghĩ đến đây, tôi chậm bước lại. Lúc này, lão Lưu sau lưng hỏi, sao không đi nữa? Thêm vài bước nữa là tới rồi mà. Tôi quay đầu nhìn chằm chằm ông ta. Hình như tôi chưa nói là đi đâu mà. Lão Lưu liếc tôi một cái, chẳng phải là nhà cô bé bị bắt đi hôm kia à? Trong điện thoại cô có ghi âm, không biết à? À thế, được rồi, đi nhanh lên thôi. Tôi ngượng ngập đáp lại. Theo phản xạ, tôi bước nhanh hơn. Tới dưới nhà của Thiên, tôi nhìn quanh bốn phía, xung quanh chẳng có ai. Nhà Thiên vẫn tối om, đèn hỏng rồi à hay là gặp kẻ xấu? Không dám nghĩ tiếp nữa, tôi vội lấy điện thoại gọi lại. Xin lỗi, số quý khách vừa gọi hiện không tồn tại. Không thể nào, số ảo à? Số không tồn tại thì sao gọi cho tôi không tin. Bấm gọi lại lần nữa, vẫn là giọng máy báo lỗi đó. Tôi lập tức mở nhật ký cuộc gọi, rồi nhận ra một chuyện kỳ lạ. Tối hôm kia, cuộc gọi của Thiên cho tôi thứ tự các số hoàn toàn ngược lại với số lúc nãy. Một luồng lạnh chạy dọc sống lưng. Còn đứa bé đâu rồi? Không phải nó nói đợi cô ở đây à? Tôi không biết trả lời sao. Cái này, chẳng lẽ tôi gặp ma rồi sao? Đang nghĩ cách giải thích thì lão Lưu bất ngờ vỗ vai tôi một cái, giọng ông ta thấp và giận người. Tiểu Thất, nhìn chỗ cầu thang xuống tầng hầm kia kìa. Tôi hình như vừa thấy có người ở đó. Hả? Tôi lia đèn pin theo hướng ông ta chỉ. Quả nhiên, có một bóng người nhỏ bé vụt qua. Vừa rồi có phải đứa bé gọi điện cho cô không? Hay là ta qua đó xem thử? Lời của lão Lưu khiến tôi nổi da gà. Thiên sao lại xuất hiện ở đó chứ? Thật là quá kỳ dị rồi. Một luồng nóng bỗng dâng trong lồng ngực, tựa như lửa giận hoặc sợ hãi. Tôi siết chặt đèn pin trong tay, tim đập loạn nhịp. Tôi cảm giác như mình bị thứ gì đó trêu người, bất kể là thứ gì, hôm nay tôi phải làm rõ cho ra lẽ. Đi thì đi, để xem ai đang giỡn mặt tôi. Rốt cuộc đó là thứ gì? Tôi hít sâu một hơi, một mình tiến thẳng xuống tầng hầm, nhưng lão Lưu lại đứng khựng ở lối cầu thang. Tôi bực bội hỏi, sao thế?
Sợ lão đúng là sợ thật. Ông ta im lặng một lát rồi nói bằng giọng chẳng tự nhiên chút nào. Tôi đợi cô ở đây nhé, không xuống đâu. Tôi liếc ông ta một cái, thầm mắng trong bụng, đồ nhát gan. Rồi cúi đầu bước xuống cầu thang, vừa rẽ qua khúc cua, máy bộ đàm của tôi bỗng vang lên, Tiểu Thất. Cô chạy đi đâu rồi? Tôi mới đi vệ sinh một lát, quay lại chốt đã trống trơn. Tôi lập tức quay đầu lại, bóng dáng của lão Lưu vẫn đứng ngay cầu thang. Tôi trừng mắt nhìn ông ta, bực bội nói, tôi không rảnh đùa với anh đâu, xuống đây mau. Lão Lưu ở đầu cầu thang chẳng hề đáp lại. Trong bộ đàm, giọng lão Lưu lại vang lên thắc mắc, cô đang la hét cái gì đấy? Xuống đâu mà kêu to thế? Rồi giọng ông ta trong bộ đàm có chút bực bội. Ra ngoài sao không nói một tiếng lạ nhỉ? Cái đèn pin của tôi đâu? Cô cầm hai cái đèn mạnh thế làm gì? Định giả làm người có mắt laser à? Tôi bắt đầu cảm thấy có gì đó rất sai, bởi vì lão Lưu ở đầu cầu thang vẫn im lặng. Thế thì giọng trong bộ đàm là ai? Rõ ràng rồi. Lão Lưu trong bộ đàm và lão Lưu trước mắt tôi không phải cùng một người. Nghĩ đến đây, toàn thân tôi lạnh toát, từng sợi lông dựng đứng cả lên. Tôi vừa quay đầu bỏ chạy về phía lão Lưu vẫn đứng đó, ánh đèn pin mạnh vô tình lia trúng mặt ông ta. Tôi thấy cổ ông ta giật mạnh một cái, rồi toàn bộ ngũ quan trên mặt méo mó vặn vẹo. Tôi hoảng quá hét to một tiếng, lao vụt qua người lão Lưu mà chạy. Nhưng điều khiến tôi tuyệt vọng là ngay sau đó, hắn nhận ra tôi đã phát hiện ra hắn, không chịu thua, hắn đuổi sát phía sau, tốc độ hắn nhanh kinh hoàng, giống hệt người đàn bà tóc dài tối qua. Tôi chỉ chạy được vài bước đã nghẹt thở, vội chộp lấy bộ đàm, gào lên với lão Lưu thật ở đầu bên. Lão Lưu chạy đi, nguy hiểm nhưng đáp lại tôi không còn là ông ấy nữa. Trong bộ đàm vang lên tiếng cười quái dị rợn người. Tôi quay đầu lại, thấy lão Lưu chẳng biết từ lúc nào đã cầm bộ đàm, đang nói chuyện với tôi. Tiếng cười quái gở vừa dứt, trong bộ đàm vang lên giọng bắt chước Thiên Thiên. Chị ơi, sao chị chưa tới, vì sao vậy? Rốt cuộc ai thật, ai giả đây? Chị phân biệt được không? Rồi là tiếng điện rè rè chói tai. Tôi dốc hết sức chạy thục mạng về phòng bảo vệ. Lần này tôi tuyệt đối không được thua. Tôi phải đưa lão Lưu thật trốn thoát. Phòng bảo vệ không xa lắm. Tôi lao như điên vào trong, khóa cửa chặt lại, ngã phịch xuống sàn, thở dốc, tim muốn vỡ tung. Lão Lưu tròn mắt nhìn tôi, cô sao thế, chạy gì mà ghê vậy? Còn chưa dứt lời, ông ta bỗng khựng lại, chết lặng, đồng tử trợn tròn. Ông chỉ tay về phía tôi, rồi run rẩy chỉ ra ngoài cửa kính, sợ đến mức nói không ra tiếng. Nhìn vẻ mặt ông ta, tôi biết lão Lưu giả đã đuổi tới rồi. Tôi cố hít một hơi, vội nói, lão Lưu, xong rồi, chúng ta tiêu thật rồi, trên đời thật có quỷ sao? Ông có thấy chính mình không? Lão Lưu khẽ lắc đầu, nuốt khan một ngụm nước bọt, giọng ông méo mó, run rẩy. Bên ngoài kia rõ ràng là cô. Tôi chết lặng, tôi bật dậy khỏi mặt đất, dưới ánh đèn trắng bệch. Một tôi khác đang đứng đó, ngay trước tấm kính lớn của phòng bảo vệ, nó vẫy tay chào tôi, thứ trông giống hệt tôi ấy. Chậm rãi bước về phía chúng tôi, nó ép mặt sát vào kính, nở một nụ cười quái dị. Trong lòng tôi chửi thề một tiếng, nghĩ bụng, không lẽ tối nay chết ở đây. Lão Lưu thì sợ đến ngây người, cả người run như cầy sấy. Tôi cố kìm cơn hoảng loạn, nói nhanh với ông, đừng sợ, tôi khóa cửa rồi, nó vào không được đâu. Giờ làm sao đây? Lão Lưu run giọng hỏi. Tôi gọi điện báo cho đội đặc vụ vậy. Nhưng đúng lúc ấy tôi sực nhớ, đội đặc nhiệm quái quỷ đó có bao giờ cho tôi số đâu. Ngay khi đó, cái thứ ngoài cửa dường như nghe thấy tôi định báo cảnh sát. Nó biến mất rồi, khôn thật. Tôi nghiến răng, không thể để nó ẩn trong bóng tối. Tôi lập tức cảnh giác, đứng dậy, bước về phía tủ. Nhưng đúng lúc ấy, toàn bộ đèn trong khu nhà tắt phụt. Lão Lưu giật bắn người. Cái gì thế này? Tôi nhìn ra ngoài cửa kính, nhíu mày, chết rồi, con quỷ đó kéo cầu giao điện rồi. Tôi bật đèn pin, ấn mạnh nút báo động trên tường, rồi lục tung tủ bảo hộ, lôi ra hai cái mỏ led. Lão Lưu vừa nói vừa đưa cho tôi một cái, nhưng giữa bóng tối không ai đáp lại, không có tiếng ông ấy nữa. Lão Lưu biến mất rồi, một cảm giác lạnh toát lan dọc sống lưng tôi. Tôi vội lia đèn pin khắp nơi, phát hiện cánh cửa bên hông nối với phòng điện đang mở toang. Không lẽ ông ta bị lôi đi rồi? Sao không nghe thấy gì hết vậy? Tôi lao đến trước cửa đó. Giữa phòng bảo vệ và phòng điện là một hành lang dài hun hút. Tôi chiếu đèn pin mà không thấy gì trên màn hình. Tim tôi đập thình thịch như sắp nổ tung. Nếu lão Lưu đã bị hại rồi thì giờ tôi cũng đang đứng trước miệng vực. Ngay lúc đó, từ trong phòng điện vang lên tiếng bước chân lộc cộp. Tôi vội giơ rìu lên. Nếu là hắn, tôi liều mạng với hắn. Tiếng bước chân càng lúc càng gần, một bóng người thấp thoáng. Tôi nhắm mắt, nghiến răng, giơ rìu lên, sẵn sàng chém. Ngay khoảnh khắc đó, giọng lão Lưu vang lên, mày điên à, là tao đây. Tôi mở choàng mắt. Quả thật, trước mặt là lão Lưu. Tôi khựng lại, nhưng chưa hạ rìu xuống. Tôi gắt lên, ông vừa đi đâu đấy? Gọi nãy giờ sao không đáp lời? Lão Lưu thở dốc, mặt còn tái. Ông ta nói trong hơi thở nặng nề. Tôi nhớ ra cửa phòng điện vẫn mở. Nếu hắn từ đó vào, coi như xong đời, nên tôi đi khóa lại. Nói xong, lão nhìn thẳng vào tôi. Yên tâm, hắn chưa vào được đâu. Tôi cau mày, nửa tin nửa ngờ, vì lúc nãy ông ta biến mất khỏi tầm mắt. Lẽ ra tôi phải cảnh giác mới đúng. Tôi trầm giọng nói, tên đó rất trò. Chúng ta nên tách ra hành động. Ông canh phòng bảo vệ, tôi trông phòng điện. Có gì bất thường thì gọi nhau. Cô trụ đến khi người của cục tới. Tôi vừa nói xong định quay vào phòng điện thì lão Lưu bỗng nắm chặt tay tôi giật lại. Ngay lúc đó, lão cười nhạt, hỏi, mày đang nghi tao à? Bàn tay lão bóp chặt, đau buốt tận xương. Tôi thấy có gì đó rất sai. Lão Lưu bình thường yếu lắm, ngày nào cũng phải uống thuốc 4 lần, lấy đâu ra sức mạnh thế này? Chẳng lẽ hắn là giả dạng? Tôi bật đèn pin chiếu thẳng vào khuôn mặt lão Lưu trắng bệch, vô hồn. Một lớp da chết lạnh ngắt
mặt hắn méo mó, vặn vẹo đến. Tôi hít mạnh một hơi lạnh buốt, vung tay hất hắn ra, lao thẳng vào hành lang tối om, chạy về phía sau phòng điện. Tiếng cười quái dị của lão Lưu vang lên ngay sau lưng tôi, giọng hắn lớn lắm, cười như lên cơn điên. Tôi quay lại nhìn, da của lão Lưu bị lột khỏi người, một búi tóc dài từ bên trong trồi ra. Khi từng mảng da rơi xuống, tôi mới thấy rõ, kẻ khoác da chính là người đàn bà tóc dài ấy. Dưới ánh trăng, tôi thấy rõ khuôn mặt bà ta, cao gầy, hốc hác, chính là người phụ nữ đi tìm con. Tôi sững người hiểu ra, thì ra bà ta chung phe với thứ mà tôi gặp trong tầng hầm. Tôi đánh rơi đèn pin, cạch rơi xuống đất, nhưng tôi chẳng kịp nhặt, cắm đầu chạy trong bóng tối, nín thở, chui vào sau một cỗ máy lớn. Tim tôi như muốn nhảy khỏi lồng ngực. Không biết đã bao lâu, tôi nghe thấy tiếng bước chân sột soạt. Người đàn bà tóc dài đến rồi, mắt tôi dần quen với bóng tối. Qua khe sáng lờ mờ, thấy bóng dáng gầy dài trườn dưới đất, bò qua bò lại như một cái bóng sống. Tôi không dám thở mạnh, não tôi quay cuồng, tìm đường thoát thân. Cửa phòng điện đã bị khóa chặt, muốn thoát chỉ còn lối sang hành lang bảo vệ. Tôi khom người, nhích từng bước chậm rãi, định tiến gần hành lang, chờ cơ hội bỏ chạy. Lúc đó, tôi sờ thấy bộ đàm bên hông, liền ném nó vào góc. Người đàn bà tóc dài nghe tiếng động, lập tức lao mạnh về phía đó, ngã sầm xuống nền đất. Tôi nhìn bóng lưng bà ta, tim lạnh toát nửa người. Nếu nó mà nhào chúng tôi, chắc chắn tôi tiêu đời. Nhưng đúng lúc ấy, tôi thấy cơ hội, không kịp nghĩ gì nữa, tôi lao hết tốc lực về phía hành lang, vọt qua ngay cạnh người đàn bà tóc dài, lưng lạnh toát, rợn cả người. Sắp vào được hành lang rồi, thì bất ngờ điện thoại của tôi reo lên. Khoảnh khắc đó, tôi tuyệt vọng thật sự. Màn hình sáng lên theo tiếng chuông, ánh sáng yếu hắt ra trước mặt tôi, chiếu lên một gương mặt trắng bệch. Tôi hét lên thất thanh, theo phản xạ vung rìu trong tay bổ mạnh vào khuôn mặt đó. Hắn né kịp, rồi lao thẳng vào hành lang. Sau lưng vang tiếng truy đuổi rợn người. 3 mét, 2 mét, 1 mét. Tôi cảm thấy hơi lạnh phả vào gáy. Nó thở sát bên cổ tôi. Ngay khi bước được vào phòng bảo vệ, tôi đóng sầm cửa lại, rồi lao như gió ra ngoài khu dân cư. Đầu óc tôi choáng váng, gần như mơ hồ thấy ở cổng một chiếc xe quen đang chạy tới, là xe của đội hành động đặc biệt thành phố. Xe dừng ngay trước cổng khu. Một người đàn ông mặc đồ bảo hộ vàng bước xuống từ xe, nhìn tôi thất thểu như mất hồn. Hắn cau mày, buông giọng, lại là cậu à? Tôi mừng rỡ đến phát khóc, thở hổn hển, nói không thành lời. Có người chết. Dù cách lớp mặt nạ, tôi vẫn thấy rõ hắn khựng lại. Hắn liếc nhìn vào trong khu nhà, rồi bảo tôi lên xe trước đi. Tôi vội vàng trèo lên xe, nhìn hắn đi về phía phòng bảo vệ. Tôi lo lắng nhìn ra ngoài cửa sổ. Vài phút trôi qua, không có động tĩnh gì, không tiếng đánh nhau, không tiếng súng. Lòng tôi lại dấy lên bất an. Rồi tôi chợt nhớ ra một chi tiết. Lúc nãy hình như hắn chẳng mang theo thiết bị gì cả, không biết thế mà có đấu nổi gã kia không, hay là hắn chết rồi. Đang nghĩ lung tung thì một cái mặt nạ bất ngờ áp sát lên kính xe. Tôi giật bắn cả người. Là kẻ mặc đồ bảo hộ vàng. Tôi thấy trên người hắn còn vương vết máu. Hắn nhìn tôi vài giây rồi nói khẽ, ổn rồi, giờ theo tôi về trụ sở kiểm tra. Chúng tôi nghi cậu đã bị nhiễm, đúng không? Cái gì cơ, không thể nào. Tôi cuống quýt giải thích, tôi đánh nhau với gã kia suốt, tôi còn quay được cả video nữa. Rồi chợt lóe lên ý nghĩ, tôi nói nhanh, phải rồi, trong video của các anh, mỗi khi hắn xuất hiện đều có nhiễu trắng và vệt sáng, đúng anh không? Chụp tôi đi, nhìn là biết ngay có hay không mà. Hắn im lặng một lúc rồi đáp, cách đó quá đơn giản, đừng kích động, chỉ vài bài kiểm tra thôi. Nói xong, hắn ngồi xuống cạnh tôi, khẽ ra hiệu với người lái xe. Tôi hiểu rồi, giờ có nói gì cũng vô ích, đành để họ đưa mình đi. Cũng tốt thôi, biết đâu còn gặp lại Thiên Thiên với bố em. Nghĩ vậy, tôi quay sang hỏi người đàn ông bên cạnh. Hắn đeo mặt nạ bảo hộ, giọng lạnh tanh, tới nơi rồi sẽ biết. Tôi chưa chịu hỏi thêm, nhưng hắn im lặng. Chiếc xe chạy chậm trên con đường vắng tanh, bên trong không ai nói một lời, không khí ngột ngạt đến khó thở. Tôi liếc sang bên cạnh, nhìn kỹ người mặc đồ vàng ấy. Bỗng tôi nhận ra, trên người hắn có dòng số quen thuộc, 002. Khoan đã, lúc xông vào phòng ngủ nhà Thiên Thiên hôm đó, một trong hai người cũng là 002. Tôi chết lặng, lùi lại theo bản năng. Người lái xe phía trước xoay vô lăng. Tôi thấy rõ con số 003 trên cánh tay hắn. Lúc đó 002 chợt nhận ra vẻ mặt tôi. Hắn quay phát đầu lại ngay khoảnh khắc ấy. Ánh đèn ngoài cửa sổ dọi thẳng vào trong, sáng lên khuôn mặt của 002. Ngũ quan hắn vặn xoắn thành một khối méo mó. Tôi sợ đến mức ngất lịm. Khi tỉnh lại, tôi đang ở phòng bảo vệ. Điện thoại lập tức bật lên một thông báo, phát cảnh báo khẩn cấp toàn thành phố, vĩ nhân đã xâm nhập khu dân cư. Người dân xin đừng hoảng sợ, vĩ nhân không làm hại con người. Nếu có người lạ gõ cửa nhà bạn, hãy mời họ vào, hãy làm bạn với họ. Nếu gặp một kẻ giống hệt bạn, xin giữ bình tĩnh, bạn có thể tự sát hoặc để họ giết bạn. Nếu người bên cạnh bạn có biểu hiện lạ, xin hãy bỏ qua, khuôn mặt méo mó là bình thường. Đừng dùng điện thoại quay hay chụp họ, làm vậy sẽ khiến họ nổi giận. Nếu có người lạ cầu cứu, hãy mở lòng nhân ái, hãy chủ động giúp đỡ. Gặp nguy hiểm, hãy gọi số nóng của chúng tôi. Chúng tôi sẽ luôn ở bên bạn, chúng tôi sẽ luôn dõi theo bạn, chúng tôi sẽ luôn bắt chước bạn. Rồi một ngày, chúng tôi sẽ thay thế bạn. Rồi một ngày, chúng tôi sẽ thay thế bạn. Rồi một ngày, chúng tôi sẽ thay thế bạn. Cảm ơn quý cư dân đã lắng nghe thông báo khẩn của chúng tôi.
Chúc mọi người một ngày thật tốt đẹp. Phim hay, anh em nhớ like, share và subscribe ủng hộ Hồ Các Kinh Dị nhé. Chào anh em.